Mọi người giúp tôi đánh giá xem bỏ ra 500 cành đổi lại một cái layout make up như thế này thì có xứng đáng hay là không? Hello mọi người, lại là tôi anh thích đi chơi nè. Nếu như mọi người đang có ý định book make up để chụp hình Tết thì hãy thử tham khảo clip này của tôi nha. Tôi cực kỳ ấn tượng với cái cốc đồ nghề, chỉ mang theo tới tận 2 cái luôn đó. Sản phẩm này toàn là mấy cái sản phẩm high end mắc tiền không à. Đầu tiên thì vẫn đầy đủ các bước dưỡng da cho tôi nè. Phải nói là tôi đánh giá cực kỳ cao tay nghề của chị luôn á, đánh nền rất là chắc, đi cả ngày về mà cái nền còn yên nguyên không xê dịch miếng nào luôn. Đặc biệt nhất phải kể đến là cái kỹ thuật đánh sống mũi của chị, mọi người coi trước khi đánh và sau khi đánh nè. Trời ơi, khác một trời một vực luôn á, cảm giác như vừa mới đi sửa mũi về xong vậy nè. Phải nói là kỹ thuật của chị rất là tốt nha. Đặc biệt là chuẩn bị đầy đủ cho tôi từ áo dài, phụ kiện, bông tai, guốc vân vân, cực kỳ chu đáo, có tâm lắm luôn á nha. Sau khi make up xong thì tụi tôi di chuyển qua lăng ông bà Triệu để chụp hình nè. Nếu như mọi người muốn make up chụp hình Tết hoặc đi tiệc thì cứ thử tham khảo chị này đi nha, đảm bảo không có thất vọng đâu nè. Rồi tôi tan chỉ bên dưới để mọi người book lịch cho dễ nha. Bây giờ thì hãy cùng coi thành phẩm nguyên mũi chìa của tụi tôi nè. Ta-da!